Giờ xe đứng đây, em chờ bạn nam tới xách vali bỏ vô xe giùm em. Ủa anh Thanh, trời lâu không gặp, vậy này khỏe không anh? Anh khỏe. Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ di chuyển đến thành phố tình yêu Đà Lạt để tiếp tục hành trình vòng 2 của Valang Tình Yêu. Mời bạn ra xe có biển số 61A51913 để gặp gỡ đối phương đồng hành cùng mình. 60A62504. Người đi trong cơn mưa gió buồn, những bước chân lẻ loi. Anh Thanh, anh đi đâu đó? Đi đến đâu đấy? Cho qua nhà được không? Ok. Hello Pháp. Giờ xe đứng đây, em chờ bạn nam tới xách vali bỏ vô xe giùm em. Ủa anh Thanh, trời lâu không gặp, vậy này khỏe không anh? Anh khỏe, Cúc ạ. Dạ, vậy em cũng khỏe lắm. Khá là bất ngờ khi mà thấy mình ghép cặp với Thu Cúc ở trong chuyến đi này. Không hài lòng cho lắm, nhưng mà cũng thú vị và rất đáng để trải nghiệm. Oh wow. Hello. Sáng nay không đúng như mong muốn thì có hơi buồn nhưng một chút. Nhưng em thấy là hình như hành trình mình còn dài, chắc là cơ hội vẫn còn đó. Không sao. Người mở cửa xe là nam em thì cảm thấy oh wow, có vẻ như là những mong muốn của mình đã được đáp ứng á. Mình cảm thấy rất là vui. Đường đó chắc chắn là đường yêu. Let's go, xoay vô lăng, chung nhịp, chung đường đi. Trái tim này như đã xuyên không gian. Sau buổi tối hôm qua về có ngủ được không? Qua kiểu về cũng mệt á, nhưng mà nằm thì kiểu như chằn chọc kiểu nó kỳ đó. Hôm qua không chết nổi. Bình thường em vừa đặt xuống giường em ngủ dịp trong. Không, còn hôm qua là ngủ kiểu ai mà động một phát là tỉnh vậy liền. Sợ sau khi mà cái đêm sau là anh Phát không có quan tâm em nữa. Không còn mặn mà nữa đấy hả? Ví dụ như là không có cơ hội á. Ừ. Anh giúp đi giúp em xương xương được. Uầy, tổ chức một cuộc hẹn hò riêng trên đồi à? Không, những người giúp em như vậy em cũng cần sự giúp đỡ mà. Xin chào mọi người và mọi người hãy nhớ subscribe kênh YouTube của Madison Media Group nhé. Vô lăng tình yêu 19:30 chủ nhật hàng tuần trên HTV7 từ ngày 11 tháng 10. Đừng bỏ lỡ những tiết mục đặc sắc của Vô lăng tình yêu tại TikTok Madison Entertainment. Thật may mắn sao gặp được người như anh luôn chở che cho